When you driving your foot, put it on the brake all the time. If you want to stop, brake like this. Do not take down your foot on the floor. Đừng đặt chân dưới đó nha. When you go out, if the bike has any problem or you don't sure for controlling, you can stop. Đó, tay lấy lụa này, giờ tay lấy lụa nè. Tay lấy lụa nè. Cái nhà không chịu vô. Quay luôn. Héo. Rồi lên đường tiếp. quay cái này nè, đó quay cái đó lúc được đó. Nó ngã tà le kìa. Rồi trở lên nha. Để luôn.
Đó, đúng rồi, đang quay á, đúng rồi. Téo, nó nè, nó nè. Rồi. Cái tay lái nặng dữ không? Hả? Bay.